Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử, nơi chúng ta cùng khám phá những bí ẩn và câu chuyện thú vị trong thế giới võ hiệp. Nhắc đến nhân vật nữ trong các tác phẩm của Kim Dung, đa phần đều có võ công không quá nổi bật, người được thiên vị để làm nữ chính cũng chẳng nhiều. Trong số đó, danh sách các cao thủ nữ hiếm hoi có thể kể đến bao gồm băng sơn mỹ nhân Tiểu Long Nữ, kiếm thần cổ đại A Thanh và tất nhiên, không thể thiếu Hoàng Dung, cô gái thông minh, tài trí và đầy cá tính. Nhưng khoan đã, với xuất thân là con gái Đông Tả Hoàng Dược Sư, một trong ngũ tuyệt, được Bắc Cái Hồng Thất Công đích thân truyền dạy đả cầu bổng pháp, lại có cơ hội học hàng Long Thập Bát Trưởng nhưng không học, Hoàng Dung đáng ra hoàn toàn đủ khả năng trở thành cao thủ số 1 võ lâm. Vậy mà, nàng lại bẻ lái, chọn con đường làm quân sư cho Quách Tĩnh và chuyên tâm chăm lo gia đình. Câu hỏi đặt ra là, phải chăng Hoàng Dung không quan tâm đến võ công, hay nàng thực chất đã đưa ra một lựa chọn bất ngờ đầy toan tính? Nếu các bạn cũng tò mò muốn biết lý do khiến mỹ nhân thông minh bậc nhất này từ bỏ con đường đỉnh cao võ học, thì đừng bỏ lỡ video hấp dẫn sắp tới trên kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử nhé. Cùng mình đi tìm câu trả lời ngay thôi nào. Tiểu Đông Tả Đào Hoa Đảo. Hoàng Dung, cô con gái rượu duy nhất của đảo chủ Đào Hoa, Đông Tả Hoàng Dược Sư và phu nhân Phùng Hằng, chính là nhân vật nữ khiến độc giả võ hiệp vừa ngưỡng mộ vừa yêu mến. Từ nhỏ, nàng đã mang danh Tiểu Đông Tả, nhưng không chỉ vì xuất thân danh giá mà còn bởi trí tuệ vượt trội hiếm ai bì kịp. Mồ côi mẹ từ khi còn nhỏ, Hoàng Dung được cha, một trong ngũ tuyệt lừng danh, tận tâm nuôi nấng và truyền thụ võ nghệ. Có thể nói, nàng không chỉ được trời phú về trí thông minh mà còn được cha ban cả một kho tàng võ học độc nhất vô nhị. Kim Dung đã khéo léo phác họa nàng từ hình ảnh một tiểu cô nương 15 tuổi nghịch ngợm nhưng thông minh xuất chúng trong anh hùng xạ điêu, đến khi trở thành một thiếu phụ đằm thắm nhưng sắc sảo, mưu trí trong thần điêu hiệp lữ. Tất cả kế sách, sự thông minh mưu lược của Hoàng Dung không chỉ giúp nàng vững vàng mà còn hỗ trợ đắc lực cho những người bên cạnh, từ việc giúp Quách Tĩnh học võ công đến việc bật mút sinh tồn để tự bảo vệ mình trước Âu Dương Khắc và Âu Dương Phong. Nhắc đến võ công, với xuất thân gia đình có điều kiện như vậy, việc học võ đối với Hoàng Dung quả thực chỉ là chuyện nhỏ như con thỏ. Cha nàng, Đông Tả Hoàng Dược Sư, một cao thủ bậc thầy, đã truyền thụ cho nàng những tuyệt kỹ tinh hoa nhất. Không dừng lại ở đó, nàng còn có vị sư phụ danh tiếng khác là Hồng Thất Công, người đã dạy nàng đả cầu bổng pháp và còn trao cho nàng chức trưởng môn nhân cái bang. Với những điều kiện như vậy, việc nàng trở thành đại cao thủ số 1 võ lâm lẽ ra chỉ là vấn đề thời gian. Thế nhưng, bất ngờ thay, Hoàng Dung lại không chọn đi theo con đường ấy. Có vẻ như nàng đã chọn trí tuệ của mình làm vũ khí chính thay vì đao kiếm hay võ công. Một quyết định vừa lạ lùng, vừa đáng nể, phải không nào? Võ công đầy mình, nhưng học để làm gì? Xét về võ công, nếu so độ đa dạng, kho tàng tuyệt kỹ của Hoàng Dung có thể mở hẳn một triển lãm võ học. Môn võ nổi tiếng nhất của nàng là đả cầu bổng pháp, vũ khí quốc dân của bang chủ cái bang, nhưng bên cạnh đó, nàng còn được thừa hưởng cả một gia tài võ học từ cha mình, Đông Tả Hoàng Dược Sư và từ sư phụ Hồng Thất Công. Ngoài đả cầu bổng pháp, Hoàng Dung còn thành thạo hàng loạt tuyệt kỹ đình đám như Đào Hoa Lạc Anh Trưởng, Lan Hoa Phất Huyệt Thủ, Đạn Chỉ Thần Công, Ngọc Tiêu Kiếm Pháp, Phách Không Trưởng, Mãn Thiên Hoa Vũ và cả Tiêu Giao Du. Về vũ khí, ngoài cây đả cầu bổng, nàng còn sử dụng Nga Mi Cương Thích và Kim Châm, thứ vũ khí vừa tinh tế vừa đáng sợ như chính nàng. Nhưng điều bất ngờ nhất là, Hoàng Dung dường như chẳng mấy bận tâm đến trình độ võ công của mình. Dù có cơ hội học những tuyệt kỹ vô địch thiên hạ, nàng cũng chẳng màng. Ví dụ điển hình, nàng từng giúp Quách Tĩnh học thuộc lòng 15 chiêu hàng Long Thập Bát Trưởng, nhưng bản thân nàng thì tuyệt nhiên không thèm học lấy một chiêu. Tại sao lại như vậy? Phải chăng Hoàng Dung đã tìm ra bí kíp võ công tối thượng khác, hay đơn giản là nàng nghĩ thông minh với đả cầu bổng là đủ để tung hoành thiên hạ rồi? Một câu hỏi vừa thú vị, vừa khiến người ta phải ngẫm nghĩ. Từ cao thủ võ lâm đến CEO gia đình mẫu mực. Theo nhận định đầy sâu sắc của bà bán trà đầu đường, nguồn tin không chính thức nhưng rất đáng tin, Hoàng Dung dù sở hữu mọi điều kiện để trở thành đại cao thủ hàng đầu võ lâm, lại chủ động từ bỏ con đường này. Vì sao ư? Đơn giản là nàng chọn trở thành một người phụ nữ của gia đình, một quyết định vừa bất ngờ, vừa đáng nể. Sau khi kết hôn với Quách Tĩnh, Hoàng Dung tập trung vào sự nghiệp quân sư cấp cao cho chồng. Không chỉ thế, nàng còn là nữ bang chủ đầu tiên của cái bang, một chức vụ vừa oai phong, vừa đòi hỏi sự cống hiến toàn diện. Vừa lo bang phái, vừa lo gia đình, Hoàng Dung còn đảm nhận vai trò mẹ bỉm sữa toàn năng với 3 đứa con là Quách Phù, Quách Tương và Quách Phá Lỗ, mỗi đứa đều có cá tính riêng khiến nàng phải đau đầu không ít. Vì quá bận rộn với hàng núi trách nhiệm, Hoàng Dung đành phải từ bỏ việc luyện tập võ công để theo đuổi giấc mơ đứng đầu võ lâm. Sau khi truyền lại chức bang chủ cho trưởng lão Lỗ Hữu Cước, nàng chính thức lui về hậu trường, tập trung vào việc chăm lo cho gia đình nhỏ. Dưới góc nhìn của một người vợ và người mẹ,
Hoàng Dung thực sự đã làm tròn bổn phận của mình. Dù phải tạm biệt con đường đại cao thủ, nàng vẫn để lại dấu ấn không thể phai mờ trong lòng độc giả võ hiệp. Phải chăng, với Hoàng Dung, điều tuyệt vời nhất không phải là danh vọng võ lâm mà chính là hạnh phúc bên những người thân yêu? Một câu chuyện đáng để ngẫm, phải không nào? Cao thủ của hạnh phúc, không cần tranh đỉnh võ lâm. Hoàng Dung không chọn con đường đại cao thủ, không phải vì nàng thiếu năng lực mà bởi nàng đã hiểu ra một chân lý sâu sắc, hạnh phúc không nằm ở việc hơn thua trên giang hồ, mà ở việc bảo vệ những người nàng yêu thương. Với trí tuệ và sự mưu lược hơn người, nàng đã dùng chính sức mạnh của mình để kiến tạo nên một gia đình hạnh phúc, một quách tĩnh vững vàng, và một di sản võ lâm đáng tự hào. Dẫu không đứng trên đỉnh cao võ học, Hoàng Dung vẫn mãi là một huyền thoại của giang hồ, không phải vì những đường trường hay chiêu thức nàng sở hữu, mà vì trái tim nhân hậu, trí tuệ xuất chúng và sự hy sinh thầm lặng. Kim Dung đã để Hoàng Dung lại như một biểu tượng, rằng đôi khi, mạnh mẽ nhất không phải là người thắng trong mọi trận chiến, mà là người biết dừng lại đúng lúc, để dành sức mạnh cho những điều thật sự quan trọng. Và đó, chính là đỉnh cao mà Hoàng Dung đã đạt được, đỉnh cao của hạnh phúc và sự viên mãn. Thế nên, các bạn hãy nhớ rằng, dù là tiểu đông tà hay nữ bang chủ, Hoàng Dung đã dạy chúng ta một bài học lớn, thông minh, nhân ái và yêu thương, đó mới là tuyệt kỹ vô địch thực sự. Trên đây là những cảm nhận và tổng hợp đầy tâm huyết của tôi về nhân vật Hoàng Dung, một thiên tài võ thuật nhưng có lẽ lại bị lãng phí bởi chính những lựa chọn của nàng. Còn các bạn thì sao? Bạn có nghĩ Hoàng Dung đã đúng khi ưu tiên gia đình thay vì võ công? Hay trong kho tàng truyện Kim Dung, vẫn còn những nhân vật nữ xuất sắc mà chúng ta chưa nhắc tới? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng nhau bàn luận thêm về câu chuyện đầy thú vị này nhé. Ai biết được, có khi ý tưởng của bạn lại là cảm hứng cho những video sắp tới. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Đừng quên bấm like, share và subscribe để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn hơn trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.